Sục sôi, thảm khốc, ác liệt. Chiến địa Ukraine có những chuyển biến đáng chú ý sau đây. Căn cứ không quân Nga bị tấn công, một vận tải cơ hạng nặng hư hại nghiêm trọng. Trong khi đó, sở chỉ huy và kho vũ khí của cả Nga và Ukraine bốc hỏa vì các đòn tấn công của đối phương. Ukraine tung tên lửa Anh và pháo Mỹ song kiếm nhắm thẳng Velikhai ở Luhansk. Nga điều lực lượng tấn công mới tới Bakhmut khi Ukraine thắng lợi trong đợt phản công đầu tiên. Đáng chú ý, ông Zelensky thăm các nước phương Tây. Động cơ là gì? Chiến địa dự kiến sẽ nóng hơn nữa khi Anh viện trợ thêm hàng trăm UAV và tên lửa phòng không cho Ukraine. Tin tức đáng chú ý khác, Triều Tiên tố cáo ý đồ lập liên minh quân sự mới của Mỹ. Trung Quốc khởi động dự án xây dựng văn hóa hôn nhân khuyến khích sinh nở trong thời đại mới. Tây Ban Nha công bố quỹ cứu trợ hạn hán khẩn cấp 2,4 tỷ đô la Mỹ. Cảnh tan hoang ở giải Gaza sau một tuần bùng nổ bạo lực. Lưới ma trở lại đe dọa hệ sinh thái biển Brazil. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, cập nhật mới nhất của tình báo Bộ Quốc phòng Anh cho biết một căn cứ không quân của Nga cách biên giới Ukraine 150 km về phía Bắc đã hứng chịu đòn tấn công từ nhiều máy bay không người lái. Đáng chú ý, một máy bay vận tải hạng nặng An-124 của Nga có khả năng đã bị hư hại nghiêm trọng. Sky News đưa tin hôm 15 tháng 5. Bộ Quốc phòng Anh cho biết căn cứ không quân Chechnya là trung tâm vận tải hàng không quân sự ở phía Tây của nước Nga. Nơi này vốn đóng vai trò quan trọng trong chiến dịch quân sự mà Moscow phát động ở nước láng giềng. Đây cũng là địa điểm mà Nga sử dụng để phóng các máy bay không người lái cảm tử do Iran sản xuất vào thủ đô Kiev của Ukraine. Bộ Quốc phòng Anh cho biết thêm, trung tâm vận tải hàng không nơi trên là cơ sở vật chất được trang bị rất tốt của lực lượng hàng không Nga. Nó đóng vai trò quan trọng đối với hoạt động vận tải khắp xứ Bạch Dương rộng lớn. Giới lãnh đạo Nga chắc chắn sẽ lo ngại rằng hệ thống phòng không của Nga sẽ tiếp tục bị tổn hại, khiến các tài sản chiến lược quan trọng như căn cứ Chechnya gặp nguy hiểm. Phía London lưu ý, hiện Nga vẫn chưa đưa ra bình luận liên quan đến thông tin trên. Trong khi đó, khói lửa vẫn đang thiêu cháy mặt trận ở Đông Âu. Reuters hôm 15 tháng 5 đưa tin, cả Nga và Ukraine đều tuyên bố tiến hành nhiều đòn tấn công dữ dội hơn nữa vào các thiết bị quân sự và nhiều mục tiêu khác của kẻ thù ở hàng loạt khu vực. Trong đó, sở chỉ huy và kho vũ khí đôi bên gần như bốc hỏa. Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố quân đội nước này đã cản phá vô số đòn tấn công của quân đội Ukraine ở các mặt trận Donetsk, Zaporizhia, Kherson, Kharkov và Bakhmut. Phía Moscow cũng đã triển khai vũ khí chính xác cao tấn công hàng loạt mục tiêu, bao gồm sở chỉ huy, căn cứ quân sự, cũng như nơi dự trữ đạn dược, vũ khí và thiết bị quân sự mà phương Tây viện trợ cho Ukraine. Hệ thống phòng không của Moscow cũng đã đánh chặn nhiều phương tiện không người lái và tên lửa của Ukraine. Trong cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga đã tuyên bố có 2 chỉ huy nước này thiệt mạng trong xung đột. Trong khi đó, Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine cho biết quân đội đã ngăn chặn hàng loạt đòn đánh của Nga ở Liman, Bakhmut, Avdiivka và Marinka. Không quân Ukraine cũng đã tiến hành nhiều đòn không kích vào đối phương và đánh chặn phương tiện không người lái của Moscow. Tên lửa và pháo binh Ukraine cũng tấn công vào các mục tiêu quan trọng của Nga, bao gồm sở chỉ huy và các vị trí pháo binh. Thưa quý vị, tên lửa tầm xa bóng bão Anh Quốc vừa viện trợ cho Ukraine đã trở thành tử thần đáng sợ mới ở chiến trường Đông Âu. Tuần qua, Velikhai tố phía Kiev tung các tên lửa hủy diệt trên song kiếm với dàn pháo cơ động uy lực của Mỹ nhắm thẳng vào khu vực Luhansk. Văn phòng đại diện của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng LPR tại Trung tâm Kiểm soát và Điều phối chung về vấn đề liên quan đến tội ác chiến tranh Ukraine thuộc Nga hôm 15 tháng 5 cho biết, quân đội của Kiev đã phóng tổng cộng 3 tên lửa bóng bão và 15 pháo phản lực cơ động cao HIMARS vào vùng Luhansk. Nội dung đăng tải trên Telegram của cơ quan trên nhấn mạnh vào cuối tuần qua, cơ quan đại diện của LPR đã ghi nhận 7 vụ tấn công của lực lượng vũ trang Ukraine nhắm vào lãnh thổ Luhansk. Trong đó, kẻ thù triển khai 3 tên lửa hành trình và 15 pháo phản lực cơ động cao HIMARS. Vụ tấn công đã khiến 1 người thiệt mạng, 16 người bị thương. Được biết, tên lửa của Anh nặng 1,3 tấn, có tầm hoạt động hơn 250 km, được trang bị hệ thống dẫn đường hoàn toàn tự động và có công nghệ bắn và quên. Ông Denis Pushilin, lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng hôm 15 tháng 5 công nhận quân đội Ukraine đã hoạt động tích cực hơn trên khắp các tiền tuyến, nhưng theo ông đó không phải là một cuộc phản công. Phía Moscow vẫn đang kiểm soát tình hình. Sputnik dẫn lời ông Pushilin nói với đài truyền hình Nga rằng chúng tôi đang thấy được Ukraine đang tác chiến rất tích cực dọc theo hầu hết tiền tuyến. Tuy nhiên, đó chưa phải là cuộc phản công mà họ đã thông báo rất nhiều trong thời gian gần đây. Kiev đang cố gắng thăm dò vị trí của lực lượng Nga và tăng cường trinh sát tại một số khu vực. Tuy nhiên, nhìn chung tình hình đang trong tầm kiểm soát.
Nói thêm về diễn biến ở Bakhmut, ông Pushilin nhận định chắc chắn là Nga đang có tiến bộ lớn ở khu vực này. Quân đội Moscow đang tiến lên và giải phóng thành phố, lãnh đạo phe ly khai ở Donetsk lưu ý. Kể từ đầu tháng 4, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal khẳng định cuộc phản công chống lại Nga sẽ bắt đầu vào mùa hè này. Sau đó ông nói rằng Kiev có thể phản công trong tương lai gần. Cũng liên quan đến tình hình vũng lầy máu Bakhmut, Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Hanna Maliar đã tuyên bố Nga đang triển khai thêm các lực lượng tấn công mới đến vùng ngoại ô Tử Điện miền Đông. Trong khi đó, thì chỉ huy lực lượng mặt đất Ukraine cho biết Kiev đã đạt thắng lợi trong chiến dịch phản công đầu tiên ở khu vực này. Quân đội đã tiến lên và tranh quyền kiểm soát nhiều khu vực với lực lượng Nga. Thượng tướng Ukraine Oleksandr Sykry cho biết quân đội của chúng ta đã tiến lên dọc theo hướng Bakhmut. Đây là chiến dịch phản công thành công đầu tiên của chúng ta trong nỗ lực phòng thủ tại thành trì này. Phát biểu của ông đã được Trung tâm Truyền thông của quân đội dẫn lại trong bài đăng trên Telegram. Vị tướng cho biết, trong những ngày trước, Ukraine đã tiến lên và tiêu diệt kẻ thù, ngay cả trong điều kiện chiến đấu khắc nghiệt. Chiến dịch phòng thủ tại Bakhmut sẽ tiếp tục. Tất cả quyết định cần thiết trong hoạt động phòng thủ đã được đưa ra. Trước đó vào hôm 14 tháng 5, giới chức Nga tuyên bố đã cản phá các cuộc tấn công của Ukraine ở Bakhmut. Tuy nhiên, Moscow đã mất 2 lãnh đạo hàng đầu của quân đội, trong đó có ông Vyacheslav Makarov. Chỉ huy Lữ đoàn Bộ binh cơ giới số 4, Đại tá Vyacheslav Makarov đã đích thân lãnh đạo trận chiến ở tiền tuyến khi chỉ huy đẩy lùi đòn tấn công thứ 3 của Kiev trong khu vực. Đại tá đã bị thương nặng và thiệt mạng sau khi được đưa ra khỏi chiến trường. Thưa quý vị, giữa lúc dầu sôi lửa bỏng, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đến thăm Vương quốc Anh. Sky News hôm 15 tháng 5 chỉ ra, chuyến đi đã bộc lộ sự mất kiên nhẫn của lãnh đạo Kiev đối với tốc độ chuyển giao vũ khí chậm chạp từ phương Tây. Biên tập viên các vấn đề quốc tế Dominic Quang chia sẻ với Reuters, có rất nhiều cam kết và lời hứa đã được đưa ra, đặc biệt là về viện trợ vũ khí, đơn cử là các xe tăng chiến đấu hiện đại. Tôi nghĩ rằng sẽ có nhiều khí tài không thể được chuyển đến Ukraine đủ nhanh. Xe tăng Challenger của Anh đã đến Ukraine và đang được dùng ít nhất là trong giai đoạn đào tạo. Tuy nhiên, đối với các khí tài khác như xe tăng Leopard của Đức hay xe tăng của Mỹ, dường như các nước không có đủ số lượng để chuyển giao và cũng sẽ mất nhiều thời gian hơn để chúng hiện diện ở chiến trường Đông Âu. Ông nói tiếp, do đó tôi nghĩ rằng người Ukraine đang mất kiên nhẫn. Họ lo lắng rằng cuộc phản công tiềm tàng không thể bắt đầu cho đến khi nhận được tất cả vũ khí phương Tây viện trợ. Vì vậy, chuyến đi vòng quanh các nước phương Tây, đặc biệt là thành viên EU như Pháp, Đức và bây giờ là Anh, là một cách để Ukraine cố gắng đẩy nhanh tốc độ chuyển giao những nguồn vũ khí quan trọng để phát động phản công. Phố Downing hôm 15 tháng 5 đã công bố một tin tốt lành cho Ukraine. Theo đó, Thủ tướng Anh Rishi Sunak sẽ thông báo một gói tài trợ quân sự mới cho Ukraine khi ông nhóm họp lãnh đạo Volodymyr Zelensky. Trong đó có đến hàng trăm phương tiện bay không người lái và tên lửa phòng không. CNN cập nhật cùng ngày. Tuyên bố của phố Downing cho biết ông Sunak sẽ công bố cam kết cấp cho Ukraine thêm hàng trăm tên lửa phòng không và nhiều hệ thống máy bay không người lái khác. Trong số đó có hàng trăm phương tiện tấn công không người lái tầm xa có khả năng hoạt động lên tới hơn 200 km. Gói viện trợ quân sự trên sẽ được chuyển đến Ukraine trong những tháng tới khi Kiev chuẩn bị tiến hành cuộc phản công chống lại Nga. Phía London cho biết thêm, phố Downing cũng thông tin hai nhà lãnh đạo Anh Quốc và Ukraine đã họp mặt ở Churchill, nơi có dinh thự của Thủ tướng ở Buckinghamshire. Tổng thống Ukraine là nhà lãnh đạo đầu tiên được Thủ tướng Sunak tiếp đón tại Churchill. Thủ tướng Sunak đã nhấn mạnh đây là thời khắc quan trọng trong cuộc phản công của Ukraine, chống lại chiến dịch quân sự khủng khiếp mà họ không hề phát động. Kiev cần nhận được sự hỗ trợ bền vững của cộng đồng quốc tế để chống lại các cuộc tấn công liên tục, một thực tế kinh hoàng mà họ đối diện mỗi ngày. Chuyến thăm của ông Zelensky đến Anh Quốc diễn ra sau khi Bộ Quốc phòng Anh tuyên bố cấp tên lửa hành trình tầm xa cho Ukraine trước thềm cuộc phản công tiềm tàng chống Nga. Moscow đã tố các nước phương Tây trở thành bên tham gia trực tiếp vào xung đột với việc cấp vũ khí không ngừng cho Kiev. Ở diễn biến căng thẳng khác, thưa quý vị, Triều Tiên vừa lên tiếng cáo buộc Mỹ đang hậu thuẫn để Nhật Bản cùng với NATO tạo thành một khối liên minh quân sự ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Hãng thông tấn Yonhap ngày 15 tháng 5 dẫn lời ông Kim Chon-hwa, chuyên gia Viện Nghiên cứu Nhật Bản của Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho rằng mối quan hệ quân sự chưa từng có của Nhật Bản với NATO đang gây ra mối quan ngại lớn trong cộng đồng quốc tế. Trong một bài báo do Thông tấn xã Trung ương Triều Tiên đăng tải, ông Kim đã liệt kê các ví dụ về sự thông đồng quân sự của Nhật Bản với NATO. Chẳng hạn như NATO đang lên kế hoạch mở văn phòng liên lạc đầu tiên ở khu vực châu Á tại Tokyo. Trong khi đó, thông cáo bằng tiếng Anh của hãng thông tấn Triều Tiên KCNA cho biết Mỹ muốn giữ vị trí bá chủ tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương nên đang tìm cách tạo ra một NATO phiên bản châu Á, với bước khởi động là tạo ra sự gắn kết giữa Nhật Bản và NATO.
Bổ sung thêm cho nhận định này, ông Kim cho rằng Hoa Kỳ đang muốn bao vây Trung Quốc và Nga nên sẽ lôi kéo Nhật Bản, Hàn Quốc và các quốc gia khác vào một khối hợp tác an ninh độc quyền rồi liên kết với NATO. Ông Kim cũng lên án Tokyo khi Nhật Bản đang tìm cách trở thành một cường quốc quân sự bằng cách liên kết với NATO. Ông cảnh báo Nhật Bản có thể sẽ phải chịu đối mặt với rủi ro hủy diệt lần thứ hai nếu tiếp tục theo đuổi các mối quan hệ quân sự như hiện nay. Sputnik News ngày 15 tháng 5 đưa tin tướng hàng đầu của Hoa Kỳ vừa đến thăm Indonesia trong nỗ lực củng cố sự hiện diện của Mỹ trong khu vực và đối trọng với Trung Quốc về mặt quân sự, cũng như kiềm chế tầm ảnh hưởng của nước này. Được biết, Tham mưu trưởng quân đội Hoa Kỳ, ông James McConville, đã hạ cánh xuống sân bay Jakarta trong ngày 11 tháng 5 sau khi kết thúc chuyến thăm Philippines. Trả lời trong buổi phỏng vấn sau đó, ông James McConville mô tả cuộc gặp mặt với Bộ trưởng Quốc phòng Indonesia Prabowo Subianto là một nỗ lực ôn hòa nhằm mang lại hòa bình cho khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Ông cho biết Hoa Kỳ có nhiều quốc gia đối tác trong khu vực với mối quan hệ chặt chẽ và mục tiêu cùng xây dựng một khu vực hòa bình để ổn định lâu dài. Đó là lý do Mỹ đang tích cực làm việc để duy trì vùng lãnh hải Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở cho tất cả mọi người. Về phía Indonesia, ông Subianto cũng khẳng định hòa bình và ổn định trong khu vực là mối quan tâm chung của quốc gia này. Tuy nhiên, Indonesia sẽ duy trì tính trung lập và mối quan hệ với tất cả các quốc gia trên thế giới, đặc biệt là tất cả các cường quốc. Theo Sputnik News, với phát biểu này chưa rõ Indonesia có sẵn sàng hợp tác với Mỹ như Philippines hay không. Được biết vào tháng 11 năm ngoái, ông Subianto từng hứa sẽ khôi phục các cuộc tập trận quân sự chung với Bắc Kinh sau cuộc hội đàm với Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc. NHK ngày 15 tháng 5 đưa tin Nhà Trắng thông báo Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ gặp Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio trong tuần này, trước thềm hội nghị thượng đỉnh G7 ở Hiroshima. Chuyến đi diễn ra giữa lúc Mỹ đang gặp bế tắc trong đàm phán trần nợ công. Chủ nhân Nhà Trắng sẽ rời Mỹ vào ngày 17 tháng 5 và sẽ đến Nhật Bản một ngày sau đó. Ông sẽ gặp nhà lãnh đạo Kishida Fumio vào ngày 18 tháng 5 trước khi thượng đỉnh diễn ra. Ông Biden hiện đang tổ chức các cuộc thảo luận với các nhà lãnh đạo Quốc hội Mỹ, bao gồm Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy, về vấn đề trần nợ công. Tổng thống kêu gọi sự chấp thuận của Quốc hội để nâng trần nợ, nhưng các nghị sĩ Đảng Cộng hòa lại yêu cầu cắt giảm chi tiêu công nếu muốn nâng trần nợ liên bang. Trả lời phóng viên vào ngày 14 tháng 5, Tổng thống Biden cho biết ông sẽ gặp các nhà lãnh đạo Quốc hội Mỹ vào ngày 16 tháng 5. Ngoài ra, ông khẳng định kế hoạch tham dự hội nghị G7 vẫn không thay đổi. Thưa quý vị, Bộ trưởng Giáo dục các quốc gia thuộc tổ chức G7 vừa kết thúc thảo luận thứ hai tại thành phố Kanazawa của Nhật Bản với tuyên bố chung ca ngợi những thành tựu trong ngành kỹ thuật số và những tiến bộ trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo. Hãng tin NHK cho hay Bộ trưởng Giáo dục Nhật Bản Nagaoka Keiko đã chủ trì hội đàm trong ngày 14 tháng 5 với nội dung thảo luận tập trung về môi trường giáo dục sau đại dịch và trong bối cảnh xảy ra xung đột giữa Nga-Ukraine. Sau hội nghị, tuyên bố chung của Bộ trưởng Giáo dục các nước đề cập đến những thách thức của hệ thống giáo dục. Do đó, các quốc gia nên cố gắng tạo điều kiện để mọi công dân tiếp cận hệ thống giáo dục chất lượng cao, đồng thời cần xem các tư tưởng về tự do và hòa bình là những giá trị mang tính phổ quát của hệ thống giáo dục. Tuyên bố chung cũng cho biết các quốc gia thuộc tổ chức G7 sẽ phát triển hệ thống giáo dục trong tương lai dựa trên nền tảng kỹ thuật số để tăng cường tính thực tế, đồng thời tạo ra một môi trường ứng dụng để công nghệ thông tin truyền thông ICT được sử dụng hiệu quả hơn. Thưa quý vị, trước khi hội nghị thượng đỉnh G7 được tổ chức tại thành phố Hiroshima vào cuối tuần, những người dân Nhật Bản sống sót sau vụ đánh bom nguyên tử ở thành phố này vừa tham dự một cuộc biểu tình để kêu gọi bãi bỏ vũ khí hạt nhân. Hãng tin NHK ngày 15 tháng 5 cho hay những người tham gia biểu tình kêu gọi bãi bỏ vũ khí hạt nhân bằng cách giương cao các tấm bảng ghi không có vũ khí hạt nhân bằng ngôn ngữ của các quốc gia G7, cũng như tiếng Nga và tiếng Trung Quốc. Trong đám đông này có hơn 150 người là những cư dân sống sót sau vụ ném bom ở thành phố Hiroshima gần 80 năm trước. Sakuma Kunihiko, người đứng đầu một nhóm sống sót ở Hiroshima cho biết, ông chỉ mới 9 tháng tuổi vào năm 1945. Suốt thời tiểu học, ông mắc bệnh thận, bệnh gan và bị các bạn học phân biệt đối xử. Ông nhấn mạnh cần phải hướng đến một thế giới hòa bình, không có vũ khí hạt nhân, bởi vũ khí hủy diệt không thể đảm bảo an ninh bất kể chúng có được sử dụng hay không. Cuộc biểu tình lần này cũng có sự góp mặt của những bạn trẻ quan tâm đến chính sách hạt nhân. Tanaka Miho, thành viên nhóm Kakuwaka Hiroshima, cho biết nhiều người đã bị nhiễm phóng xạ từ các vụ thử hạt nhân và khai thác uranium trong 78 năm qua. Cô Tanaka Miho khẳng định sẽ tiếp tục hoạt động tích cực để góp phần thay đổi chính sách hạt nhân khi Nhật Bản đang hướng tới lễ kỷ niệm 80 năm vụ đánh bom nhắm vào hai thành phố Hiroshima và Nagasaki.
Ở diễn biến khác, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 15 tháng 5 thông báo hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc-Trung Á sẽ diễn ra trong 2 ngày 18-19 tháng 5 tại thành phố Tây An, Tây Bắc Trung Quốc và Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ chủ trì hội nghị. Kazakhstan cũng được mời tham gia. Đây là một trong các nước Trung Á hợp tác với Trung Quốc về sáng kiến vành đai con đường. Theo đại sứ Shakrat Nurishev, Kazakhstan hy vọng sẽ phát triển mối quan hệ hợp tác sâu rộng và lâu dài với Trung Quốc trong khuôn khổ này. Trao đổi với mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN, vị đại sứ cho biết ông đặt nhiều kỳ vọng vào hội nghị và hy vọng hai nước sẽ có nhiều hợp tác cùng có lợi hơn nữa. Năm nay sẽ đánh dấu kỷ niệm 10 năm tiến hành sáng kiến vành đai con đường. Mối quan hệ hợp tác giữa Kazakhstan và Trung Quốc trong khuôn khổ sáng kiến đã đạt nhiều kết quả tốt đẹp và sự phối hợp với chính sách kinh tế mới con đường sáng của Kazakhstan đã diễn ra suôn sẻ. Điều này sẽ mang lại lợi ích đối với hợp tác song phương cũng như cải thiện hệ thống giao thông của Kazakhstan. Ngoài việc thu hút đầu tư nước ngoài, chúng tôi cũng sẽ đầu tư vào việc nâng cấp cơ sở hạ tầng đường sắt, tạo thêm việc làm cho người dân. Do đó chúng tôi hy vọng sẽ có mối quan hệ hợp tác sâu rộng và lâu dài trong khuôn khổ sáng kiến vành đai con đường, đại sứ Kazakhstan tại Trung Quốc khẳng định. Theo lời mời của Trung Quốc, Tổng thống Kassym-Jomart Tokayev của Kazakhstan, Tổng thống Sadir Japarov của Kyrgyzstan, Tổng thống Emomali Rahmon của Tajikistan, Tổng thống Sherzhar Bedi Muhamedov của Turkmenistan và Tổng thống Shavkat Mirziyoyev của Uzbekistan sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh. Chuyển sang tình hình ở Trung Đông, theo NHK ngày 15 tháng 5, Thổ Nhĩ Kỳ có thể phải tổ chức vòng 2 bầu cử tổng thống khi cả hai ứng cử viên là Tổng thống đương nhiệm Recep Tayyip Erdogan và đối thủ Kemal Kılıçdaroğlu không đạt hơn 50% phiếu bầu trong vòng đầu tiên. Theo số liệu của hãng thông tấn Anadolu, ông Erdogan giành được 49,25% số phiếu bầu, còn ứng cử viên đối lập Kılıçdaroğlu giành được 45,05% số phiếu. Để chiến thắng trong cuộc bầu cử, một ứng cử viên tổng thống cần giành được hơn 50% phiếu bầu. Vì vòng bỏ phiếu ngày 14 tháng 5 không tìm được người chiến thắng, vòng 2 giữa hai ứng viên hàng đầu có thể sẽ được tổ chức vào ngày 28 tháng 5. Ngày 15 tháng 5, ông Erdogan tự tin cho biết các cử tri đều muốn ổn định và đặt lòng tin vào chính phủ mới. Tuy nhiên, ông nói rằng ông không biết liệu cuộc bầu cử có được định đoạt bởi vòng bầu cử đầu tiên hay không. Ông Erdogan đã trải qua 20 năm làm tổng thống và thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ. Trao đổi với phóng viên, ông nói rằng sẽ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử sơ bộ và mang lại nền dân chủ cho Thổ Nhĩ Kỳ. Chuyển sang tin tức liên quan đến đời sống xã hội. Thưa quý vị, Trung Quốc sẽ khởi động các dự án thí điểm tại hơn 20 thành phố nhằm tạo ra nền tảng văn hóa hôn nhân và điều kiện sinh nở thân thiện trong kỷ nguyên mới, một động thái mới nhất của chính quyền Bắc Kinh nhằm cải thiện tỷ lệ sinh. Reuters ngày 15 tháng 5 cho hay, Hiệp hội Kế hoạch hóa gia đình Trung Quốc sẽ khởi động các dự án khuyến khích phụ nữ kết hôn và sinh con. Cụ thể, các cặp đôi được khuyến khích kết hôn và sinh con ở độ tuổi phù hợp. Đồng thời, các bậc cha mẹ cần chia sẻ trách nhiệm với nhau trong vấn đề nuôi dạy con cái. Bên cạnh đó, việc hạn chế quà thách cưới cô dâu và các thủ tục khác cũng là trọng tâm của dự án. Các thành phố được đưa vào thí điểm trong dự án lần này bao gồm trung tâm sản xuất Quảng Châu và Hàm Đan thuộc tỉnh Hà Bắc của Trung Quốc. Và lúc này, chính quyền Bắc Kinh đang triển khai một loạt các biện pháp để khuyến khích người dân sinh con, bao gồm ưu đãi thuế, trợ cấp nhà ở, giáo dục miễn phí hoặc trợ cấp khi sinh con thứ ba. Được biết, Trung Quốc đã thực hiện một cách cứng nhắc chính sách một con từ năm 1980 cho đến năm 2015, làm xuất hiện nhiều thách thức về nhân khẩu học khi Ấn Độ đã trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới. Sau đó, chính quyền Bắc Kinh đã thay đổi chính sách khi cho phép một cặp vợ chồng có thể sinh 3 con. Bên cạnh đó, trước lo ngại về tình trạng già hóa và sự sụt giảm dân số, các cố vấn của chính phủ đề xuất phụ nữ độc thân và chưa kết hôn nên được tiếp cận với phương pháp đông lạnh trứng và thụ tinh nhân tạo, cùng với các dịch vụ khác để tăng tỷ lệ sinh của đất nước. Theo Reuters, chi phí chăm sóc con cái và những trở ngại đối với sự nghiệp cùng với tình trạng phân biệt giới tính vẫn là các trở ngại chủ yếu, khiến nhiều phụ nữ Trung Quốc trì hoãn sinh con đầu lòng hoặc sinh thêm con. Còn tại Thái Lan, dữ liệu do giới chức nước này công bố hôm 15 tháng 5 cho thấy là nền kinh tế của xứ Chùa Vàng đã tăng trưởng với tốc độ nhanh hơn mong đợi trong quý đầu tiên nhờ sự phục hồi của tiêu dùng cá nhân và hoạt động du lịch. Reuters đưa tin cùng ngày. Sự phục hồi của nền kinh tế dựa vào du lịch của Thái Lan đã tụt lại so với các quốc gia trong khu vực sau dịch Covid-19. Tuy nhiên, sự trở lại của du khách Trung Quốc trong những tháng gần đây đã thúc đẩy việc làm và nhu cầu tiêu dùng nội địa. Sự khôi phục trong các lĩnh vực nói trên được kỳ vọng sẽ bù đắp cho hoạt động xuất khẩu suy giảm của nước này. Theo Reuters, cơ quan hoạch định kế hoạch Thái Lan đã nhắc lại tầm nhìn phát triển kinh tế trong năm 2023, giữa lúc đất nước chờ đợi chính phủ mới thành lập, sau khi đảng đối lập giành được chiến thắng vang dội trong cuộc bầu cử vào hôm 14 tháng 5. Dữ liệu từ Hội đồng Phát triển Xã hội và Kinh tế Quốc gia cho thấy nền kinh tế lớn thứ hai khu vực Đông Nam Á đã tăng trưởng 2,7% trong 3 tháng đầu năm. Trong quý đầu tiên, mức tăng GDP đã được điều chỉnh theo mùa lên 1,9% trong quý 3, cao hơn mức dự đoán là 1,7%. Các nhà kinh tế học tham gia cuộc khảo sát do Reuters tiến hành kỳ vọng
GDP của Thái Lan sẽ tăng 2,3% so với cùng kỳ năm ngoái vào tháng 1 đến tháng 3, sau khi tăng 1,4% trong 3 tháng trước đó. Hội đồng Phát triển Xã hội và Kinh tế Quốc gia duy trì dự đoán tăng trưởng GDP trong năm 2013 của Thái Lan sẽ không đổi, dao động giữa 2,7% và 3,7%. Tỷ lệ tăng trưởng năm ngoái là 2,6%. Cơ quan này cũng dự báo lượt du khách nước ngoài đến Thái Lan trong năm nay là 28 triệu. Ngành du lịch sẽ đóng góp 11 đến 12% GDP của cả nước. Trong khi đó, hoạt động xuất khẩu hàng hóa dự kiến tiếp tục giảm 1,6%. Tại Mỹ, ngành nông nghiệp và xây dựng bang Florida có thể sẽ phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt nhân sự khi SB 1718, một điều luật của Thống đốc Ron DeSantis, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7. Reuters ngày 14 tháng 5 cho hay quy định mới ở bang Florida sẽ tăng hình phạt đối với những người chủ thuê người nhập cư không có giấy tờ. Theo ước tính, 40% lực lượng lao động trong ngành nông nghiệp ở bang Florida là dân nhập cư bất hợp pháp. Điều này đồng nghĩa hoạt động sản xuất nông nghiệp của bang sẽ bị tác động nghiêm trọng nếu áp dụng điều luật mới. Elena Santana, một luật sư chuyên về thủ tục nhập cư ở Florida cho biết, luật mới cũng sẽ yêu cầu các bệnh viện hỏi và báo cáo về tình trạng pháp lý của người nhập cư. Đây mới là quy định khắt khe và nguy hiểm nhất. Trên mạng xã hội, cộng đồng nhập cư Florida đang thông báo cho nhau về điều luật SB 1718 và nhiều người đang tỏ ra rất lo ngại. Trong khi đó, trả lời phỏng vấn tờ New York Times, Thống đốc Ron DeSantis cho biết dự luật này là hành động mạnh mẽ nhất để chống lại vấn đề nhập cư bất hợp pháp tại nước Mỹ. Reuters cho hay trước đây, ông DeSantis đã ký nhiều điều luật nhắm vào những người dễ bị tổn thương như dân nhập cư, người thuộc giới tính thứ ba và trẻ em. Theo luật sư Santana, những dự luật của ông DeSantis đều liên quan đến cuộc bầu cử tổng thống sắp tới. Thống đốc bang Florida đang chuẩn bị tranh cử và muốn gây ấn tượng cho các bài phát biểu với thông điệp chống tình trạng nhập cư và chống lại cộng đồng thuộc giới tính thứ ba. Chính phủ Tây Ban Nha đã công bố quỹ cứu trợ hạn hán khẩn cấp hơn 2,4 tỷ đô la Mỹ dành cho các khu vực và lĩnh vực chịu tác động nghiêm trọng nhất từ tình trạng thiếu nước. Đây được cho là sự nỗ lực thích nghi với tình trạng biến đổi khí hậu diễn ra nhanh chóng. Reuters hôm 14 tháng 5 cho biết. Theo Reuters, quyết định trên được Madrid công bố hồi cuối tuần trước giữa lúc 27% lãnh thổ Tây Ban Nha đang oằn mình với tình trạng hạn hán ở mức báo động hoặc khẩn cấp. Pere Formaguet, một nông dân chăn nuôi bò sữa ở ngôi làng nhỏ Torres de Foix thuộc ngoại ô Barcelona đã giảm nguồn cung yogurt, phô mai và sữa cho khách hàng của mình. Việc duy trì sản lượng đang trở nên khó khăn hơn khi các mùa vụ ngũ cốc thất bát, ảnh hưởng nguồn thức ăn cho gia súc. Ông Formaguet nói, tôi chưa từng nhìn thấy cảnh này bao giờ. Trong suốt 35 năm chăn nuôi và trồng trọt, chưa có lúc nào các nông sản chết khô vì thiếu nước trầm trọng. Chúng tôi gần như trắng tay trong tháng này. Phía Bắc Tây Ban Nha là nơi chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất. Nơi này không đón bất kỳ trận mưa nào trong gần 3 năm. Do đó chính phủ phải tức tốc cấp nguồn quỹ khẩn cấp để giúp đỡ những vùng đang gặp khó khăn như vậy. Hơn 1,5 tỷ đô la trong nguồn quỹ vừa được công bố sẽ được dùng để tăng nguồn cung nước thông qua việc đầu tư vào các nhà máy khử muối từ nước biển với việc cải thiện tính hiệu quả của hệ thống hạ tầng phân phối. 850 triệu đô la khác sẽ được phân bổ giúp những nông dân đang vật lộn tìm nguồn thức ăn cho gia súc và đảm bảo nguồn nước cho mùa vụ. Tháng trước là thời điểm tháng 4 nóng và khô hạn nhất ở Tây Ban Nha với mức nhiệt kỷ lục. Năm trước cũng là năm nóng nhất từ trước đến nay. Các chuyên gia đang ngày càng lo ngại trước diễn biến trên. Ruben Del Campo, nhà khí tượng học tại Cơ quan Khí tượng Tây Ban Nha nói, tình trạng nguồn nước trở nên khô hạn trong một số mùa trong năm nay xuất phát từ nguyên nhân các vùng núi đón lượng mưa và tuyết ít hơn, trong khi đó nền nhiệt lại cao hơn. Như vậy, tình trạng bốc hơi sẽ xảy ra nhiều hơn. Chúng tôi đang theo dõi tình trạng hạn hán vì nó không chỉ kéo dài hơn mà còn khắc nghiệt hơn trong thời gian tới. Trong những thập kỷ tới, tình hình có thể sẽ tồi tệ hơn. Chính phủ Tây Ban Nha đã phân loại đợt hạn hán hiện nay là vấn đề quốc gia chính và cam kết sẽ giải ngân sớm nhất để có thể hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng. Ở khu vực Trung Đông, căng thẳng tiếp diễn. Sau đây là những thước phim cho thấy những khung cảnh hoang tàn ở Gaza vào hôm 14 tháng 5, chỉ vài giờ sau khi phe Israel và Palestine công bố một lệnh ngừng bắn. Theo ghi nhận của Reuters, vào ngày 14 tháng 5, một vài người rời bỏ nhà cửa, chạy trốn xung đột đã trở về thu dọn đồ đạc của mình, lẫn trong đống đổ nát của các tòa nhà bị phá hủy. Trong khi đó, các công nhân và máy đào đã bắt đầu dọn dẹp mớ gạch vỡ, nằm ngổn ngang trên các tuyến phố. Được biết vào tối muộn 13 tháng 5, thỏa thuận ngừng bắn giữa nhóm vũ trang Hồi giáo Jihad và Israel do Ai Cập làm trung gian đã chính thức có hiệu lực. Đây là một nỗ lực kết thúc cuộc xung đột biên giới dữ dội nhất kể từ cuộc chiến kéo dài 10 ngày vào năm 2021. Bộ Giáo dục Trung học và Tiểu học ở Zimbabwe đã thắt chặt công tác ngăn chặn và kiểm soát dịch tả khi số ca nhiễm bệnh tăng lên 215 trường hợp kể từ tháng 2 năm nay. Reuters hôm 14 tháng 5 cho biết Bộ Y tế và Chăm sóc Trẻ Em đã xác nhận các trường hợp nhiễm dịch tả đã được ghi nhận ở 10 tỉnh thành trên cả nước và không có ổ dịch hay chuỗi lây nhiễm trong số đó.
Hiện tại Bộ Giáo dục Trung học và Tiểu học đã thắt chặt công tác ngăn chặn, tránh tình trạng dịch bệnh bùng phát trên diện rộng ở trường học. Taonkana Andro, Giám đốc truyền thông và vận động chính sách của Bộ cho biết, Bộ đang tăng cường công tác chuẩn bị, đối phó với mối đe dọa từ dịch bệnh tả. Mọi người biết đó, Covid-19 đã đem đến cho chúng ta nhiều bài học. Với vai trò là Bộ Giáo dục Trung học và Tiểu học, chúng tôi có đặt tiêu chuẩn trong việc triển khai quá trình chống lại mọi bệnh truyền nhiễm, không chỉ Covid mà cả dịch tả, cúm, thương hàn. Chúng tôi vẫn duy trì quy định rửa tay, giãn cách xã hội, xịt khuẩn trong các trường học. Vị giám đốc nhấn mạnh nguồn nước sạch đóng vai trò quan trọng trong nỗ lực ngăn chặn dịch bệnh. Bộ đang tiến hành các bước cần thiết để làm việc với các trường học về vấn đề này. Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc đã chỉ ra đói nghèo, thảm họa thiên nhiên, xung đột, biến đổi khí hậu, thiếu nước sạch và thiết bị vệ sinh là những nguyên nhân làm trầm trọng hơn bệnh dịch tả ở châu Phi. Được biết, Zimbabwe là quốc gia thường xuyên đối mặt với các đợt bùng phát bệnh dịch tả. Đợt bùng phát nghiêm trọng gần nhất đã kéo dài từ tháng 8 năm 2008 đến tháng 5 năm 2009, khiến hơn 4.000 người thiệt mạng. Thưa quý vị, còn ở khu vực châu Á, cơn bão cực mạnh đã đổ bộ vào khu vực Vịnh Bengal, kèm theo mưa to, gió lớn gây ngập thành phố cảng Sitwe của Myanmar vào hồi tuần trước. Rất may là thiên tai không ảnh hưởng đến một khu trại tị nạn đông đúc ở nước láng giềng Bangladesh, vốn có địa thế thấp hơn. Reuters hôm 14 tháng 5 cho biết khoảng 400.000 người ở Myanmar và Bangladesh đã được sơ tán khi bão cực mạnh Mocha tiến vào đất liền. Giới chức và các cơ quan ứng cứu vật lộn ngăn chặn tình trạng thương vong nặng nề. Hình ảnh vệ tinh do Reuters đăng tải cho thấy bão quét qua hai quốc gia vô cùng dữ dội. Khu tái định cư Cox's Bazar thuộc Bangladesh có hơn 1 triệu người tị nạn Rohingya sinh sống, thật may mắn là vẫn bình yên. Cơn bão đang suy yếu dần. Myanmar là quốc gia chịu ảnh hưởng trực tiếp từ bão Mocha, có gió mạnh 210 km/h, tốc mái nhiều công trình và quật ngã một tháp viễn thông. Một video được nhân chứng đăng tải trên mạng xã hội cho thấy một số khu vực ở Sitwe, thủ phủ của bang Rakhine, đã ngập trong nước lũ, tầng trệt của nhiều tòa nhà đầy nước. Lực lượng dân quân thiểu số kiểm soát khu vực Rakhine nói rằng phần lớn các công trình ở Sitwe và Kyoto đã bị phá hủy và nhiều trường học, cơ sở mầm non, nơi nhiều người tìm đến để trú ẩn, đã bị tốc mái. Mạng lưới liên lạc ở Rakhine đã bị gián đoạn sau khi bão đổ bộ. Liên Hợp Quốc và truyền thông địa phương cho biết, cơ quan nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA cho biết, trên khắp bang Rakhine và phía tây bắc Myanmar có khoảng 6 triệu người đang cần được hỗ trợ nhân đạo. Trước khi bão xảy ra, chương trình Lương thực Thế giới cho biết đã chuẩn bị thức ăn và nguồn viện trợ nhân đạo có thể giúp đỡ hơn 400.000 người ở Rakhine và các vùng lân cận trong một tháng. Ở Brazil, một tấm lưới khổng lồ rộng 300 m² vừa được phát hiện bị mắc kẹt trong đường ống nước thải ở vùng biển thuộc Ipanema, khu đô thị phía nam thành phố Rio de Janeiro, đe dọa trực tiếp đến hệ sinh thái và đa dạng sinh học của khu vực. Nhờ nỗ lực của các nhà sinh vật học, thợ lặn và những nhóm chuyên gia khác, tấm lưới đã được kéo ra khỏi biển và trở thành những túi đa năng. Tấm lưới được tìm thấy ở độ sâu khoảng 20 m dưới mặt biển. Các thợ lặn đã phải mất nhiều ngày mới có thể gỡ nó khỏi đường nước thải do hạn chế tầm nhìn và tác động của dòng hải lưu. Theo nhà sinh vật học kiêm người đứng đầu Viện Biển Đô thị Brazil, ông Ricardo Gomes, có những chiếc lưới tương tự đã tồn tại suốt nhiều năm dưới nước, trực tiếp gây ra các mối nguy hại cho môi trường. Sau khi được kéo lên khỏi biển, tấm lưới trở thành vật liệu để làm ra những chiếc túi lưới đa năng thông qua dự án Redinha. Một nỗ lực góp phần giảm thiểu ô nhiễm nhựa tại đại dương, đồng thời tạo việc làm cho hàng chục thợ may và một số gia đình đánh cá. Bà Maria Fernanda Bartos, người sáng lập dự án chia sẻ, tôi tin rằng sáng kiến này không chỉ giúp chuyển đổi những món đồ gây nguy hiểm trong môi trường thành sản phẩm hữu ích, mà còn thúc đẩy cộng đồng thay đổi cách nhìn nhận đối với những mối nguy tiềm tàng đang tồn tại trong đại dương. Chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc ước tính hiện có tới 70% lượng rác thải nằm sâu dưới đáy biển. Tổ chức này dự đoán đến năm 2050, lượng chất thải nhựa trong đại dương sẽ nhiều hơn số lượng cá dưới biển. Tiếp tục chương trình, xin mời quý vị cùng khám phá thành phố Cannes, nước Pháp qua những thước phim lung linh của Reuters trước khi những ngôi sao hàng đầu thế giới đổ về thảm đỏ danh giá. Reuters đã đăng tải khung cảnh thành phố Cannes yên bình khi giới chức hoàn tất công tác chuẩn bị cho buổi khai mạc Liên hoan phim Cannes lần thứ 76 diễn ra vào 16 tháng 5. Leonardo DiCaprio, Natalie Portman, Harrison Ford nằm trong số những ngôi sao Hollywood được kỳ vọng sẽ sải bước trên thảm đỏ biểu tượng của năm nay. Bên cạnh các buổi chiếu phim, họp báo và các bữa tiệc hào nhoáng, Cannes đã trở thành thị trường điện ảnh lớn nhất thế giới khi thu hút hơn 12.500 chuyên gia trong ngành điện ảnh mỗi năm. Liên hoan phim khai mạc vào ngày hôm nay 16 tháng 5 và kéo dài đến ngày 27 tháng 5 cho đến khi giải cành cọ vàng được trao cho bộ phim xứng đáng. Năm nay có 21 bộ phim tham gia tranh giải. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.